Thực tiêu với lại mẹ cháu có chỗ ở như thế thì tạm thời cũng đã yên tâm. Thế còn rất phát là chúng sẽ gặp ông Hải để giải quyết rõ việc này. Tôi là người của ông Hải và ông Hải sai tôi đến đây để quản lý cái khu trang trại này trong khi chị Tử Tiêu đi vắng. Bây giờ tôi sẽ ra kiểm tra số lượng gà. Nếu mà thiếu một con, tôi sẽ bắt đền anh 3 triệu một con. Cứ thế mà nhân lên. Cái gì? Anh có biết là một con gà ở ngoài chợ ngon có 300.000 mà đây anh bắt đến tôi một con gà như này hẳn 3 triệu. Tốt nhất là bây giờ cậu hãy nên rời khỏi trang trại của tôi. Tôi không có muốn đến đây đâu. Đây là lệnh của ông Hải sai tôi đến đây chứ. Thế thì bây giờ cậu hãy rời khỏi trang trại của tôi đi. Còn tôi sẽ nói chuyện với ông Hải sau. Mời vào. Chú Tuấn à? Chú chào cháu. Vâng, cháu mời chú ngồi. Hôm nay chú đến công ty của cháu chắc là có chuyện gì ạ? Hôm trước chú có đi thu hoạch na mà mang ra chợ bán. Thế chú cũng mang một ít về để mang đến trang trại để gà cho Thực Tiêu cũng như là mẹ của cháu. Nhưng sao cháu lại ở đây? Tôi không ở đây thì ở đâu? Mà ông đến đây làm gì ấy? Tôi đến đây tìm Tử Tiêu. Nhưng mà Tử Tiêu với bà Nghĩa đâu rồi? Ủa thế ông chưa biết gì à? Biết là biết thế nào? Chắc là có chuyện gì hả cháu? Thì chị Tử Tiêu này bán cái trang trại này cho chú Hải của tôi. Nên là tôi cũng được quyền quản lý ở đây thôi. Còn chị Tử Tiêu đi đâu thì tôi không biết. Chú đến đây cũng muốn hỏi cháu xem bây giờ Tử Tiêu với mẹ cháu đang ở đâu, hay là vừa rồi có vấn đề gì xảy ra hả cháu? Chuyện dài lắm chú ạ. Công ty của cháu mới thành lập nên cũng gặp một số khó khăn về tài chính, nên Tử Tiêu đã đến gặp ông Hải. Mà ông Hải lại là chú ruột của cô ấy. Cô ấy đã vay cho cháu một số tiền để cháu khắc phục khó khăn của công ty, nên cô ấy đã thế chấp trang trại cho ông Hải. Tử Tiêu cô ấy cũng đã nói với cháu là trong hợp đồng ông Hải cũng đã cho Tử Tiêu ở lại trang trại đó 3 năm. Nhưng không hiểu vì lý do gì mà ông ấy lại cho người đến để đuổi mọi người ra khỏi trang trại chú ạ. Nên mẹ cháu và Tử Tiêu hiện tại đang ở nhà một người bạn của mẹ cháu chú ạ. Cái ông Hải này thật quá là nham hiểm. Bởi vì ông là con chú ruột của Tử Tiêu mà ông vẫn còn làm như thế. Thế bây giờ mẹ cháu với Tử Tiêu có được khỏe không cháu? Hiện tại thì mẹ cháu và Tử Tiêu cũng rất khỏe. Và bây giờ đang ở nhờ một ngôi nhà của nhà bác Mão, là bạn của mẹ cháu từ ngày trước. Thôi được rồi, Tử Tiêu với lại mẹ cháu có chỗ ở như thế thì tạm thời chú cũng đã yên tâm. Thế còn rất khoát là chú sẽ gặp ông Hải để giải quyết rõ việc này. Vâng, mẹ cháu và Tử Tiêu đang ở nhà bác Mão thì nơi đó cũng rất an toàn. Nhưng mà còn cái chuyện chú đến gặp ông Hải thì hãy từ từ đã chú ạ. Tại sao thế? Việc này có liên quan đến Tử Tiêu. Cháu rất tôn trọng ý kiến của cô ấy. Để cháu hỏi thử xem cô ấy thế nào. Có gì cháu sẽ liên lạc với chú sau. Việc cháu tôn trọng Tử Tiêu thì chú nhất trí. Thế còn riêng ông Hải ấy là một con người rất nham hiểm. Bởi vì chú cũng đã từng biết ông ấy từ rất lâu rồi. Chú thấy tuổi trẻ các cháu ấy, thì không biết được hết bản chất của ông Hải này đâu. Thế còn muốn đòi lại cái trang trại đấy thì các cháu phải tìm hiểu thật kỹ. Vâng, khi có câu trả lời của Tử Tiêu và chúng cháu muốn tìm hiểu về ông Hải thì cháu sẽ đến tìm chú, nhờ chú giúp bọn cháu. Được rồi, việc đấy thì chú cũng rất là sẵn sàng.
Nếu có việc gì thì cháu sẽ liên lạc với chú. Dạ vâng ạ. Có gì thì cháu sẽ liên lạc với chú. Chú cố gắng giúp đỡ bọn cháu. Bác ơi, bác đi chăn bò à? Bác thấy chỗ này nó có ít cỏ thì bác để cho nó ăn một tí đã. Xong rồi tí nữa bác ra kia bác chặt cỏ cho nó ăn. Mình mới về đây cũng chưa có việc gì để làm. Hay là mình đi chặt cỏ bò cùng với bác nhỉ? Bác ơi, hay bác có nhiều bò thế này để cháu đi chăn bò cùng với bác nhá. Thôi không phải đi chăn đâu. Tí bác ra kia bác chặt cỏ cho nó ăn. Bác chặt cỏ đằng kia ạ? Bác chặt cỏ đằng kia có cỏ. Bác cái giờ đi chặt cỏ cho nó ăn. Không có ăn cái cỏ này nó nâu no lắm. Xong rồi bác còn phải đi phát cỏ cây cơ. Thế bác đi phát cỏ cây đi. Bác đưa bò đây, tí nữa cháu chặt cỏ ở kia cho. Thế cháu có làm được không? Chặt cỏ ở kia cho bò thì cháu làm được. Bác cứ để cháu làm cho. Thế cháu hộ bác nhá. Vâng, bác đi phát cỏ cây đi, không có nắng. Thôi, bác cứ đi làm cỏ cây đi, để cháu chăn bò cho. Thế thì cháu hộ bác nhá. Vâng, tí nữa bác về bò nó sẽ no thôi. Bò bà cứ để lấy Tử Tiêu chăn cho. Tôi đi phát cỏ cây cùng với bà. Đi, thế tôi với bà đi phát cỏ cây. Ồ, thế bà lại còn đi phát cỏ cây với tôi nữa. Ui, tôi về đây tôi cũng đi làm được mà. Thôi, hai bác đi đi, không có lại nắng. Thế bác đi nhá. Vâng.
làm tôi tưởng là bà không làm được. Lâu không làm thôi nhưng mà tôi đi làm tôi vẫn làm được đấy bà. Thế à? Đấy, bây giờ mình ra ngoài chuồng kia bắt một con gà. Quay lại đây thì nồi nước sôi. Thế là có một nồi nước sôi để vặt lông gà rồi. Con này ngon đấy. Ơ cậu kia, cậu làm cái gì mà con gà nhà tôi nó kêu thế? Thì tôi thấy con gà nó kêu xong rồi tôi ra thì nó mắc ở lưới, tôi ra gỡ thôi. Mà cậu có cái gì ở sau đấy? Thì có gì đâu. Cậu đưa cho xem nào. À, sao cậu lại bắt gà của nhà tôi? Thì tôi thấy gà nó bị mắc ở lưới xong rồi tôi mang về xem nó có bị thương không. Con gà của tôi nó mắc vào lưới, mà sao cậu lại phải trói chân nó như thế này? Mà cậu là ai đấy? Sao đến trang trại của tôi làm gì? Tôi là người của ông Hải. Và ông Hải sai tôi đến đây để quản lý cái khu trang trại này trong khi chị Tử Tiêu đi vắng. À, hóa ra cậu là người của ông Hải. Lần trước cậu đến đây và cậu đã đeo khẩu trang nên tôi không nhận ra cậu. Mà cậu bắt gà của tôi mang đến chợ để bán đấy à? Không, con gà này nó mắc lưới thật mà. Không, tôi mang đi chợ bán, một con này bỏ cái gì. Tôi không tin. Cậu đi vào đây với tôi xem nào. Cậu đi vào đây. Được rồi, cậu đi vào đây. Cậu nói thật đi. Cậu bắt một con gà này của tôi hay là cậu bắt nhiều, cậu giấu ở đâu rồi?
Tôi chỉ thấy con gà này nó dính ở lưới nên tôi bắt mang vào đây để xem thôi. Còn tôi thầy và không bắt thêm một con nào nữa. Nếu anh không tin, anh có thể đi tìm cả khu trang trại này xem còn con gà nào bị bắt nữa không? Cậu tránh nhá, để tôi xem. À, bây giờ thì tôi hiểu rồi. Cậu đã bắt con gà này và cậu đã đun nước. Cậu có phải để thịt con gà này không? Cậu nói thật đi. Cậu đã thịt bao nhiêu con gà rồi? Tôi cũng mới đến đây và đây là con gà đầu tiên tôi bắt. Tôi cũng chưa thịt con gà nào cả. Tôi không thể tin lời cậu được. Mà thực ra trong thời gian này, cái trang trại này chúng tôi chưa hề bán cho ông Hải. Nhưng tạm thời chúng tôi đang mượn tiền của ông Hải nên chúng tôi mới phải rời đi. Nhưng mà những con vật nuôi và tài sản ở trang trại này vẫn là quyền sở hữu của chúng tôi. Nên các anh không thể nào bắt gà của chúng tôi được. Anh đã bắt gà của chúng tôi để thịt là anh đang vi phạm pháp luật đấy. Và tất cả những con vật nuôi ở trang trại của chúng tôi đã thống kê được là có bao nhiêu con. Bây giờ tôi sẽ ra kiểm tra số lượng gà. Nếu mà thiếu một con, tôi sẽ bắt đền anh 3 triệu một con. Cứ thế mà nhân lên. Cái gì? Anh có biết là một con gà ở ngoài chợ ngon có 300.000. Mà đây anh bắt đền tôi một con gà như này hẳn 3 triệu. Gà nhà anh ăn vàng hay sao ấy mà anh đòi giá 3 triệu. Anh có bị làm sao không đấy? Gà nhà tôi nó không ăn vàng. Nhưng mà cậu đã tự ý đến trang trại của tôi và bắt gà của tôi thì tôi phải phạt cậu bằng đấy chứ. Thôi được rồi, cậu cứ ở đây để tôi đi lấy ngô, tôi chăn gà và tôi kiểm xem có thiếu con nào không. Nếu tao không thịt thì lúc này họ đã thịt mà mất rồi. Này cậu kia, tôi đã kiểm tra số lượng gà trang trại của tôi rồi. Hiện tại là thiếu 3 con gà, 3 triệu một con. Vị trí là 9 triệu. Cậu trả chính tôi 9 triệu hay là tôi báo cảnh sát đây? Cái gì? Sao lại mất được 3 con gà? Anh đã kiểm tra đủ số cái lượng gà chưa đấy? Tôi đã kiểm tra rồi. Số lượng gà của tôi vẫn thiếu 3 con. Vô lý. Tôi mới chỉ thịt có 1 con. Sao lại thiếu được 3 con? Tôi không tin là cậu chỉ thịt một con gà của tôi. Chắc chắn là cậu đã thịt 3 con gà nên số lượng gà của tôi mới thiếu như vậy. Vô lý. Tôi mới chỉ có thịt 1 con. Hôm trước tôi còn ngồi ăn ở kia. Ông Hoàng Tuấn còn đến đây. Không tin anh đi hỏi ông ấy mà xem. Đấy, lúc tôi về
Thì cậu lại bảo cậu chưa thịt con gà nào của tôi. Tôi không nói như vậy thì làm sao mà cậu nhận? Hóa ra là anh lừa tôi à? Đấy, tôi không nói dối với anh như vậy thì làm sao anh đã nhận đã thịt gà của tôi? Mà tôi nói cho anh biết nhá, ông Hải chưa có thẩm quyền để quản lý cái khu trang trại này của tôi. Mà anh cứ đến đây ấy, lộng hành bắt gà thịt, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Tốt nhất là bây giờ cậu hãy nên rời khỏi trang trại của này của tôi. Tôi cũng có muốn đến đây đâu. Đây là lệnh của ông Hải sai tôi đến đây chứ. Thế thì bây giờ cậu hãy rời khỏi trang trại này của tôi đi. Còn tôi sẽ nói chuyện với ông Hải sau. Trang trại của mình chưa có giấy bán mà ông Hải tùy tiện đưa người của ông đến đây để sử dụng đồ của mình. Mẹ con. Mẹ con ngoan ở đây nhé. Để ta đi nấu một ít đồ ăn cho mày và hai con chó con nữa. Chắc là mày cũng đói lắm rồi đấy.
Cái cỏ dài như thế này chắc là con bò cũng khó ăn lắm nhỉ. Bây giờ mà băm những cái cỏ này ngắn ra
cho nó sẽ dễ ăn hơn rất nhiều. Nếu mà chặt cỏ ngắn ra thì phải có máng đựng, nếu không con bò nó lại làm rơi vãi như thế này cũng lãng phí.
cho cỏ vào đây cho con bò ăn nó cũng sạch hơn. Hai con thì mình ăn đôi ra.
chăn bò cho bác Mão đây à? Vâng, sáng nay bác bảo muốn đi phát cỏ cây bên kia nên là em đi chặt cỏ cho bò anh ạ. Ừ. Con bò của ba cái đẹp nhỉ? Vâng. Em cũng vừa mới đóng cái khay để đựng cỏ cho nó ăn, để cỏ không bị rơi xuống đất anh ạ. Ừ. Em đóng như này con bò nó cũng dễ ăn hơn. Vâng. Mà Tiêu, em chặt cỏ nhỏ như này chắc bò nó cũng dễ ăn hơn đấy. Vâng, sáng nay em thấy nó cứ phải gặm một cây cỏ vàng như này cũng khổ quá, nên là em chặt ngắn như này. Nó ăn hết rồi thì Tiêu mà. Để bốc cái cho nó ăn nhé. Vâng, anh nhẹ thôi không nó sợ đấy. Thế à? Chả là mình không quen ấy. Ừ. Sáng nay em chờ mãi mà nó còn không cho chờ vào người ấy. Ừ. Con bò này có ăn cỏ anh nhỉ? Ừ. Chúng cũng rất thích ăn cái cỏ này từ Tiêu này. Vâng. Chắc là cỏ vừa chặt về nó cũng ngọt hơn anh ạ. Ừ. Em đang bảo là chặt cỏ cho bò của bác Mão ăn xong rồi em cũng về qua trang trại để cho gà ăn đã. Anh cũng vừa ở trang trại đó về em ạ. Anh đến trang trại rồi à? Ừ. Anh cũng tiện đường về trang trại nên anh cũng đã cho gà và những con vịt ăn, rồi cả cho cá ăn nữa. Và cũng tiện thì anh cũng nấu luôn cháo cho con chó và con mèo cũng ăn rồi em ạ. À, vâng. Nếu mà anh về đó rồi thì thôi em không về nữa. Em cũng không phải về đó nữa đâu. Anh đã chăn hết chó với gà rồi em ạ. Vâng. Mà con vật ở trang trại vẫn khỏe cả chứ anh? Ừ, nó cũng khỏe em ạ. À, mà còn chuyện này nữa Thủ Tiêu ạ. Khi anh về trang trại thì đã có người của chú Hải ở đó em ạ. Sao chú ấy lại đưa người đến đấy ạ? Anh cũng không biết, nhưng mà khi đó thì cậu ấy đang bắt gà của chúng ta để thịt. Ô, sao chúng ta không có ở đó mà cậu ấy lại dám bắt gà của mình để thịt? Như này không được rồi. Hay là em về đó để trông trang trại nhỉ? Chắc chú Hải sẽ không làm gì em đâu anh ạ. Thôi, em cũng không phải về trang trại đâu. Anh cũng đã đuổi cô ta ra khỏi trang trại rồi. Mà em cứ yên tâm, anh đã đuổi cô ấy, không cho cậu ấy đến trang trại nữa đâu. Đúng rồi đây anh ạ. Trang trại của mình còn có những vật nuôi của mình nữa. Mình không thể để cậu ấy tự ý muốn làm gì thì làm được. Mà cũng may, nhà bác Mão cũng ở gần trang trại nên chúng ta có thể về chăm sóc những con vật nuôi ở đó. Anh nghĩ chúng ta sẽ thường xuyên về chăm sóc con vật nuôi em ạ. Vâng, mình vừa về đó để cho vật nuôi ăn này, cũng là để trông luôn. Nếu không họ sẽ bắt mất vật nuôi của mình đấy. Đúng rồi em ạ. Hai con bò bé kia nó còn bú sữa mẹ nên là nó cũng ăn ít cỏ hơn. Ừ, những con bò đấy chưa biết ăn cỏ nhiều em ạ nhỉ. Vâng, em nghĩ là chủ yếu bác Mão chỉ cần chăm sóc hai con bò mẹ để lấy nhiều sữa cho con bò con bú là được. Ừ. Em nghĩ ăn hết chỗ cỏ này là cũng no rồi đấy. Con bò mà đầy ăn kia ăn hết đầy cái bã cỏ này là cũng no rồi đấy Thử Tiêu ạ. Cũng nhiều cỏ mà. Ừ.